Hôm nay là ngày 27 tháng 11 năm 2022 tại núi Thiên Long Sơn. Một giờ 46 phút. Bây giờ sư phụ với đệ tử chuẩn bị sẽ hát một vài bài hát để giải trí. Sư phụ đang lay quay để chỉnh sửa nhạc đó quý vị. Tại vì là ở trên núi nên wifi nó rất là yếu, nên sư phụ phải download cái bài nhạc về để hát. Chứ không thôi là mình hát giữa chừng rồi nó bị ngưng á. Đó nên sư phụ lay quay, sư phụ làm. Hiện giờ nắng rất là ấm. Chơi đi, nói chuyện chơi rồi mới trả được chứ. Đang chuẩn bị nối vòng tay thôi. Tại cái này nó không có wifi, cái vấn đề là sợ ca nửa đường nó bị đứt. Sống bị yếu rồi sư phụ. Cho nên mình phải download cái bài này xuống. Chứ sư phụ biết là thế nào wifi nó cũng không có. Cũng có trở ngại đó nghe. Rồi ok, làm đại đi. Vỗ tay dưới đây khích lệ chúng ta. Này quay cái clip nhỏ nhỏ mình tặng bà con lễ thôi, tại lễ không có clip nào. Đi vòng vòng. Rồi nắm tay nha, đi vòng vòng. Hello. Nắm tay sẵn. Sư phụ. Hả? Cái cảnh này là giống như cái cảnh trong giấc mơ cô mơ thấy. Không này, mình lên phim có làm lại từ đầu nha. Sư phụ nó một hai ba cái không thấy sao mà. Quay. Rồi 1 2 3 vô. Đây
dạy cho con biết nói thật thà. Mẹ mong con chớ quên mẫu già, con chớ quên mẫu già nước Việt xưa. Mẹ trong con mau bước về nhà, mẹ mong con lũ con đường xa, ôi lũ con cùng cha quên mẫu thù. Một ngàn năm nô lệ giặc tàu, một trăm năm đô hộ giặc Tây, hai năm nỗi chiếm từng ngày. Gia tài của mẹ ruộng đồng khổ khăn, gia tài của mẹ nhà trái từng ngàn. Một ngàn năm nô lệ giặc tàu, một trăm năm đô hộ giặc Tây, hai năm nỗi chiếm từng ngày. Gia tài của mẹ một bọn lắm cay, gia tài của mẹ một lũ bồi tình. Trăm năm đô hộ giặc Tây, hai mươi năm nỗi chiếm từng ngày. Gia tài của mẹ để lại cho con, gia tài của mẹ là nước Việt buồn. Một ngàn năm nô lệ giặc tàu, một trăm năm đô hộ giặc Tây, gia tài của mẹ một rừng xứ khô, gia tài của mẹ một núi đầy mồ. Dạy cho con tiếng nói thật thà, mẹ mong con chớ quên mẫu già, con chớ quên mẫu già nước Việt xưa. Mẹ trong con mau bước về nhà, mẹ mong con lũ con đường xa, ôi lũ con cùng cha quên hận thù. Một ngàn năm nô lệ giặc tàu, một trăm năm đô hộ giặc Tây, hai mươi năm nỗi chiến từng ngày. Gia tài của mẹ ruộng đồng khổ khăn, gia tài của mẹ nhà trái từng ngàn. Một ngàn năm nô lệ giặc tàu, một trăm năm đô hộ giặc Tây, hai mươi năm nỗi chiến từng ngày. Gia tài của mẹ lại bòn lại căng, gia tài của mẹ một lũ bồi tình. Dạy cho con tiếng nói thật thà, mẹ mong con chớ quên mẫu già, con chớ quên mẫu già nước Việt xưa. Mẹ trong con mau bước về nhà, mẹ mong con lũ con đường xa, ôi lũ con cùng cha quên hận thù. Ôi lũ con cùng cha quên hận thù. Ôi lũ con cùng cha quên hận thù. Năm 2022 tại núi Liên Long Sơn.
rừng núi giang bài nói là biển xa ta đi vòng ta lớn mai để nói sơ hò mang đất vào la anh em ta về gặp nhau mừng như báo cáo với cuồng trời rộng bàn tay ta nắm nói tròn một vòng Việt Nam cờ nói gió đêm vui nói ngày dòng máu nói con tim đông lòng người dừng tình người trong ngày mới thành phố nói thôn xa vời tình người chết nói linh thiêng vào đời và nụ cười nói trên môi từ bao vô nam nồi huyền nằm tôi ta đi từ đồng hoang vu bước hết núi đồi vương bác treo leo tại ta vượt đèo từ quê nghèo lên phố lớn nằm tôi nồi liền nhìn sang sông gầm nơi liền một vòng tự sinh cờ nói gió đêm vui nói ngày dòng máu nói con tim đông lòi dừng tình người trong ngày mới thành phố nói thôn xa vời cười người chết nói linh thiêng vào đời và nụ cười nói trên môi từ ba phương vu nam nói liền nằm tôi ta đi từ đồng hoang vu vượt hết núi đồi vượt thoát treo leo tại ta vượt đèo từ quê nghèo lên phố lớn nắm tôi nơi liền biển xa sông gấm nơi liền một vòng tự xin biển xa sông gấm nơi liền một vòng tự xin cái này để thanh xin bình tặng bà con mấy bản nhạc nghe cho vui vui rừng núi giang tai nói loài biển xa ta đi vòng hai lối mai để nói sơ mà mặt đất bao la anh em ta về gặp nhau mừng như báo cáo quê cuồng trời rộng bàn tay ta nắm nói tròn một vòng Việt Nam cờ nói gió đêm vui nói ngày dòng máu nói con tim đông lòi dừng tình người trong ngày mới thành phố nói thôi xa vời vượt tình người chết nói linh thiêng vào đời và nụ cười nói trên môi từ bao vu nam nồi liền nằm tay ta đi từ đồng áng vu vượt hết núi đồi vượt thoát treo leo tại ta vượt đèo từ quê nghèo lên phố lớn nắm tay nói liền biển xa sông gấp nói liền một vòng từ xin cờ nói gió đêm vui nói ngày dòng máu nói đói nuôi cầm loại dừng tình người trong ngày mới thành phố nói thôi xa vời ơi người chết nói linh thiêng vào đời và nụ cười nói trên môi từ ba vu nam nồi liền nắm tay ta đi từ đồng hoang vu vượt hết núi đồi vượt thoát treo leo tại ta vượt đèo từ quê nghèo lên phố lớn nắm tay nơi liền biển xa sông gấm nơi liền một vòng từ xin biển xa sông gấm nơi liền một vòng từ xin đáng nữa vui không bà con nghe đạo hoài bữa nay mấy cảnh sát nó đi ăn ngủ quá rồi mình lên đi được quê hương là chùm thế ngọt cho con trèo hai mỗi ngày quê hương là được đi học con về dược muốn vòng tay quê hương là con diều thiên tuổi thơ con đã trên đồng quê hương là
như là chỉ một mẹ thôi. Quê hương nếu ai không nhớ sẽ không lưu mối thân người. Quê hương là cầu tre nhỏ mẹ về như là chỉ một mẹ thôi. Quê hương nếu ai không nhớ sẽ không lưu mối thân người. Vì đời nhiều cay đắng, con gửi
gửi về cho cha một manh áo trắng. Cha mặc một lần khi ra pháp trường với thầy. Gửi về Việt Nam nước mắt đồng đầy. Mơ ước một ngày quê hương sẽ toàn bền. Anh vẽ cuộc đời giữa cuộc mộng màng. Gửi về cho mẹ dăm gối che xanh. Mẹ phá hồ con dòng nước mắt đã khô cằn. Gửi về cho chị họ thêm nhóm người. Chị đốt cuộc đời trong hoang lạnh mùa dương. Gửi về cho em chiếc nhẫn yêu thương. Em mang cho đời lời tìm đường vô biên. Con gửi về cho cha vài viên thuốc ngủ. Cha giúp một đời trong tứ tù chúng con. Gửi về Việt Nam khúc hát ân cần. Xin chúc yên lành trong giấc ngủ xa. Gửi về Việt Nam khúc hát ân cần. Xin chúc yên lành trong giấc ngủ xa. Nhiều gửi thích về bệnh. Ok rồi, góp vô nhân nghệ đạo đời sống quay. Cái điện.